Xin chào mọi người. Tiếp tục cho buổi bài học ngày hôm nay chúng ta sẽ học xem là cái tour đi thành phố của hai bạn này như thế nào. Thanks for the tour. Cảm ơn cho cái việc hướng dẫn. It was so great. Thật là tuyệt. There are so many tourist attraction là cái địa điểm thu hút du lịch. On this neighborhood, ở cái khu vực này. That's right. Đúng rồi. Roppongi is very popular area. Là một cái khu vực rất là được ưa thích, rất là phổ biến in Tokyo. Ở Tokyo. There are so many shops, có rất là nhiều cửa hàng, restaurants, nhà hàng, museum, là cái viện bảo tàng and movie theater và rạp chiếu phim. You can never get bored, bạn có thể là không bao giờ get bored là bị chán đâu. Here, ở đây, what do you like to do, bạn thích làm gì in your free time, trong thời gian rảnh. I like going to karaoke là karaoke mọi người, bars, những cái quán karaoke sometimes, and have fun with friends, và có những cái niềm vui với bạn bè. Going shopping, đi mua sắm, or strolling, đi dạo through gardens, qua những cái khu vườn and parks, và những cái công viên. Have picnics, và có những cái buổi dã ngoại with my friends, với những người bạn của mình. Especially, đặc biệt là in springs, vào mùa xuân. The park, công viên looks beautiful, trông rất là đẹp. When the cherry blossom, khi những bông hoa anh đào start to bloom, bắt đầu rực rỡ, bắt đầu nở rộ. I also like eating out, tôi cũng thích ăn ở ngoài, at the restaurant, ở những cái nhà hàng, and try new dishes, và thử những món ăn mới. That makes two of us, điều đó làm nên hai chúng ta, tức là chúng ta có cùng quan điểm. This is one of my favorite restaurants, đây là một trong những cái nhà hàng yêu thích nhất của tôi. They have delicious food, họ có những cái thức ăn ngon, and very reasonable price. Reasonable là hợp lý mà ha, giá hợp lý. Sounds good, nghe hay đó. I like to try it out, tôi rất là muốn thử. Try out là thử. What's your favorite Japanese dish? Tức là món ăn yêu thích, món ăn Nhật yêu thích của bạn là gì? Is okonomiyaki, which is sometimes cái mà thỉnh thoảng được gọi là Japanese pancake, bánh xèo Nhật mà ha. Or Japanese pizza, hoặc là pizza Nhật. Is made, nó được làm with flour, với cái bột mì, eggs, trứng, cabbage, bắp cải, pork, thịt heo, seafood, và cái hải sản, and topped with, phủ với những cái variety of condiments, với phủ lên nhiều gia vị. Thường làm cá bào, mọi người ở Việt Nam mình ăn cái này là người ta rắc cá bào lên. You should definitely try it, chắc chắn là bạn nên thử nó. It's scrumptious, rất là hảo hạng, rất là ngon. It's scrumptious. I most certainly will, chắc chắn là tôi sẽ thử. So you like to cook, bạn thích nấu ăn, or prefer to eat out, hay là thích ăn ở ngoài hơn? Both, cả hai I guess, tôi đoán như vậy. I only like to cook, tôi chỉ thích nấu ăn. Practical stuff, stuff là những cái thứ, những cái đồ, những cái món. Practical là thiết thực. That doesn't take, nó không có mất a lot of time, nhiều thời gian. Can you cook, bạn nấu ăn được không? Yes I can, có, but I can't guarantee, nhưng tôi không đảm bảo. It tastes good, nó có vị ngon. Do you ever, bạn đã từng eat farm street, ăn từ cái street vendors, là những cái xe bán hàng trên đường phố chưa? Yes I do, có rồi. Their food is cheap, thức ăn của họ thì rẻ, and really delicious, và rất là ngon. Is it safe, nó an toàn không? It's usually pretty safe, nó thì thông thường khá là an toàn. So there's no need, không có gì to worry, để lo lắng about that, về cái việc đó cả. Do you speak, bạn có nói any other language, là bất kỳ ngôn ngữ nào khác besides, bên cạnh English and Japanese, tiếng Anh và tiếng Nhật hay không? No I don't, không. Do you, còn bạn thì sao? I can also speak Spanish, tôi cũng có thể nói được cái tiếng Tây Ban Nha. That's cool, thật là tuyệt đó. Have you traveled, bạn đã đi du lịch much, nhiều, outside, bên ngoài US, là nước Mỹ, rồi đi du lịch ở ngoài nước Mỹ nhiều hay chưa? No, this is my first time, đây là lần đầu tiên của tôi. Traveling abroad, đi du lịch, abroad là ra nước ngoài, đi du lịch nước ngoài. I've traveled much, tôi đã đi du lịch nhiều within United States, trong nước Mỹ thì tôi đi nhiều rồi, ở trong nước Mỹ. Ever since, kể từ khi I was a child, tôi còn là một cái đứa nhỏ đó. I get in the car, tôi leo lên xe, and travel with my parents, và đi du lịch với ba mẹ. I have visited, tôi đã đi thăm a lot of states, rất là nhiều cái bang. I've been to China, tôi cũng đi đến Trung Quốc and Philippines. So far, gần đây tôi cũng đi đến Trung Quốc và Philippines. But I like to visit France, nhưng tôi thích là đến thăm nước Pháp one day, một ngày nào đó. Me too, tôi cũng vậy. France is a beautiful country. Pháp là một đất nước đẹp with a lot of interesting things, với rất nhiều thứ thú vị to see and do, để ngắm và để làm. We seem, chúng ta có vẻ, to have a lot of, có rất là nhiều thứ. In common là điểm chung, có rất là nhiều điểm chung. Yes we do. And though we belong,
mặc dù chúng ta thuộc về belong to, thuộc về different cultures, những cái nền văn hóa khác nhau. An American novelist, một tiểu thuyết gia người Mỹ, Tom Robin once từng nói rằng our similarities, những cái điểm giống của chúng ta, những cái điểm tương đồng của chúng ta, bring us to common ground, mang chúng ta đến một cái điểm chung. Our difference, những cái điểm khác của chúng ta, allows us, cho phép chúng ta to be fascinated, cuốn hút by each other, bởi cái đối tượng kia, bởi nhau á. Điểm giống thì mang chúng ta đến một cái điểm chung, nhưng mà điểm khác thì giúp chúng ta cuốn hút hơn. Prefer là thích hơn ha. Prefer này thì mình nên dùng là verb into, verb in hay hơn chữ down rồi ha, sửa chữ down này. I prefer walking to driving car, tôi thích đi bộ hơn là lái xe. I prefer black coffee, tôi thích cà phê đen hơn. Rồi bây giờ mọi người nghe qua hội thoại nha. Thanks for the tour. It was so great. There are so many tourist attractions in this neighborhood. That's right. Roppongi is a very popular area in Tokyo. There are so many shops, restaurants, museums, and movie theaters. You can never get bored here. What do you like to do in your free time? I like going to karaoke bars sometimes and have fun with friends. Going shopping or strolling through gardens and parks and having a picnic there with my friends. Especially in spring, the park looks beautiful when the cherry blossoms start to bloom. I also like eating out at restaurants and trying new dishes. That makes two of us. This is one of my favorite restaurants. They have delicious food and very reasonable prices. Sounds good. I'd like to try it out. What is your favorite Japanese dish? It's okonomiyaki, which is sometimes called Japanese pancake or Japanese pizza. It's made with flour, eggs, cabbage, pork, seafood, and topped with a variety of condiments. You should definitely try it. It's scrumptious. I most certainly will. Do you like to cook or prefer to eat out? Both, I guess. I only like to cook practical stuff that doesn't take a lot of time. Can you cook? Yes, I can, but I can't guarantee it'll taste good. Do you ever eat from street vendors? Yes, I do. Their food is cheap and really delicious. Is it safe? It's usually pretty safe, so there's no need to worry about that. Do you speak any other languages besides English and Japanese? No, I don't. Do you? I can also speak Spanish. That's cool. Have you traveled much outside the US? No, this is my first time traveling abroad. I have traveled much within the United States. Ever since I was a child, I'd get in the car and travel with my parents. I've visited a lot of states. I've been to China and Philippines so far, but I'd like to visit France one day. Oh, me too. France is a beautiful country with a lot of interesting things to see and do. We seem to have a lot of things in common. Yes, we do, although we belong to different cultures. An American novelist, Tom Robbins, once said that our similarities bring us to a common ground. Our differences allow us to be fascinated by each other. Rồi, bài học ngày hôm nay chúng ta đến đây là kết thúc rồi nha ha. Hy vọng là mọi người sẽ đăng ký kênh để tiếp theo dõi những cái bài học mà hữu ích cho cái việc mà cải thiện tiếng Anh của mọi người, và mình xin chào mọi người.